mình gõ cái lệnh thì vẫn bình thường, chỉ có in chữ đó thôi, nhưng mà khi nhấn nút chạy thì nó sẽ báo lỗi 200. Bởi vì cái bộ thư viện CRT này là cái thời mà Pascal nó ra thì nó đúng, nhưng mà sau này công nghệ thông tin, cái hệ thống phần cứng thiết bị rồi nó phát triển thì bắt đầu cái hàm này nó bị sai, nên khi nó chạy nó báo lỗi. Thì đầu tiên là mình sẽ tải cái bản vá sửa lỗi về. Vào đây có cái link, nhấn vào. Cái link này sẽ là ở dưới cái clip sẽ có cái link mình ghi chú ở dưới đó. Giờ tải về. Và lưu vào desktop. Nó đã về, thấy chưa? Thì mình copy cái file này. Copy cái file này. Copy vô cái thư mục mà chứa cái Pascal này nè. Thì hôm bữa mình cài ở Turbo Pascal ở C nè, thư mục pin nè, phát được. Xong rồi chạy nó. Rồi, ok. Này vô thử lại. Đó, ok rồi đó. Là cái lỗi đó đã được khắc phục. Cảm ơn các bạn đã theo dõi cái clip này.